Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Mình đang ở một thị trấn nhỏ ở cách trung tâm thành phố Đài Trung tầm khoảng 30-40 cây số, ở đây gần biển và ở đây chuyên về hào. Có rất là nhiều món ăn về hào và mọi người sẽ thấy lát nữa mình sẽ quay những cái cảnh là bà con bán hào ở đây cho mọi người xem. Mình đang đi một chiếc xe đạp. Hôm nay không mặc quần tà lõn như bên Thái Lan nữa và mình thuê chiếc xe đạp này với giá là miễn phí. Ở cái cô khách sạn ở gần đây cổ bảo là cứ sử dụng đi, xong mình đưa tiền cọc cho cổ thôi, khi nào mà về trả xe thì cổ sẽ trả tiền lại. Dễ thương ha, mặc dù mình không có thuê phòng ở đó. Giờ thì mình nên chạy về phía trước và tìm một số món ăn ở nơi này để mà ăn. Sau đó là sẽ đi xe đạp dạo vòng vòng khu này để tham quan ngắm cảnh này nọ. Mọi người chờ mình xí nha, có gì mình sẽ quay lại chia sẻ với mọi người sau. Đặc sản ở đây là hào chiên trứng, hào chiên bột. Các bạn có thể thấy cô này cô đang tách hào nè. Đó. Khắp con đường nghe rất là nhiều mùi hải sản và mùi biển nha, kiểu mùi muối biển nó sộc lên á, tại vì sát bên biển mà. Ở đây có một đống hào thiệt bự nè, cô này cô cũng đang tách hào ra. Mình đang đi dọc xuống dưới này, ôi có chiếc xe, tiếng nó bự chà bá luôn. Ở đây có một chiếc xe đang bán măng tây, người dân ở đây cũng trồng nhiều măng tây lắm. Mình đang đi đến một cái quán bán hào chiên, hào sữa chiên rất là nổi tiếng ở khu vực này. Và cách đây khoảng tầm 200 m nữa thôi, sắp tới rồi. Chiếc xe đạp của mình ngầu không? Quán của mình ăn sẽ nằm trong cái hẻm này. Mình vừa đậu chiếc xe vào trong góc này và bây giờ mình sẽ vào trong quán để mà kêu đồ ăn ra ăn. Có rất là nhiều khách ở trong này rồi. Wow. Có hai loại bánh ở đây nha. Một loại bánh là nhân thịt heo, một là bánh nhân mực và một là bánh nhân hào. Mình kêu nhân hào tại vì hào là nổi tiếng nhất ở đây, còn thịt heo và mực thì khá bình thường. Anh sẽ phết một lớp bột bên dưới, sau đó để hành lá và để phần nhân chính giữa, và đã để hành lá và bỏ một lớp bột lên trên, sau đó sẽ bỏ vào trong kia chiên. Các bạn có thấy gần giống bánh gì không? Gần giống với bánh giá ở Việt Nam mình. Cái muỗng bột sẽ được ngâm trong dầu một xíu, sau đó khi mà bột nó đã cứng lại thì cô này cô sẽ gỡ cái bột ở trong đó ra và bắt đầu chiên cho nó vàng hai mặt. Lửa rất là nóng và chiên ngập dầu như vậy thì nó sẽ đỡ bị ngấm dầu hơn là cái việc mình chiên ít dầu. Ở trong có rất là nhiều hạt sữa. Rồi mình vừa mới kêu một cái mâm đồ ăn chuyên về hải sản của mình. Ở đây mọi người có thể thấy ở trên bàn nè là gồm có hào chiên bột, mình kêu 2 cái ở đây. Ở bên trong là nhân hào, có rất nhiều hành lá và bên ngoài là lớp bột chiên giòn. Ở đây họ sẽ chiên theo kiểu gần giống như là ở miền Tây của mình mà làm bánh giá. Các bạn có biết bánh giá gò công không? Họ cũng chiên trong cái vá gần giống như vậy. Và ở trong là nhân hào, nhân mực hoặc là nhân thịt heo. Nhưng mà mình thấy nhân mực và nhân thịt thì quá bình thường. Ở đây nổi tiếng nhất là hào nên mình chỉ kêu 2 cái nhân hào thôi. Và ở đây có một cái phần nghêu xào với lại lá quế. Và đây là một phần nữa là canh hào sữa nấu với gừng và một xíu lá quế để húp cho nó đỡ ngán sau khi mình ăn cái bánh này. Ở Việt Nam mình nếu mà có cái bánh giòn giòn như vậy sẽ đem đi cuốn rau, nhưng mà ở đây thì họ ăn ít rau lắm, tại vì rau mắc là một chuyện nữa và thói quen của họ không có ăn nhiều rau, vậy nên họ chỉ ăn chung với một ít tương thôi. Ở đây thì gồm có tương đen nè và tương đỏ nè, và mình sẽ chế cái tương đen và tương ớt vào trong cái dĩa này, ăn tới đâu sẽ dùng để chấm tới đó. Rồi, ở đây họ cắt ra làm đôi giúp mình cho dễ ăn hơn rồi, chứ bình thường là sắn nó ra để mọi người thấy rõ hơn.
và chấm nguyên miếng này vào trong cái sốt. Đấy, con hàu nó lòi ra này. Lớp bột bên ngoài khá là mềm và xốp, rất là thơm hành lá nha, và hào sữa béo béo. Vì hào ở đây khá là tươi cho nên khi mình ăn á, con hào nó không bị tanh mà nó vẫn có cái vị béo và thơm của hào sữa. Hào thì béo nè, thơm. Họ đã ướp hào với hành lá ban đầu rồi, sau đó họ lại bỏ rất là nhiều hành lá ở trong nữa, nên khi mình ăn cái mùi hành lá rất là đặc trưng. Cái vỏ bột bên ngoài sẽ hơi xốp xốp, giòn giòn, nhưng mà ở trong á, thì bột nó vẫn còn cái độ dẻo và mềm. Món này á, nếu mà ở Việt Nam mình mà có một ít rau sống, rau thơm cuốn lại ăn nó sẽ ngon hơn, nhưng mà không sao, dù sao ăn không như vậy cũng đã rất là ngon rồi. Món thứ hai mà mình sẽ thử ở đây là món nghêu xào với lá quế và gừng. Nghêu ở đây rất là đặc biệt, mọi người có thể thấy là cái con nghêu nè, nó có cái màu vàng cam đặc trưng, nhìn nó rất là mướt nha. Nghêu thì nó đã có cái vị mặn tự nhiên của nó rồi. Họ xào với gừng, cái mùi gừng rất là nồng luôn á, cái mùi lá quế chỉ hơi hơi thôi. Mình sẽ húp chung với lại cái nước súp này, để vào đây một xíu gừng và một cây lá quế. Thật sự là mình một đứa rất là mê lá quế. Nghêu rất là ngọt và nó có cái vị mặn mặn tự nhiên, rất là thơm mùi gừng và lá quế, tại vì mình bỏ cả gừng và lá quế lên trên luôn mà. Nhưng mà khá là tiếc một cái là họ trong đây họ có bỏ một xíu xì dầu á. Mình thì mình lại không thích bỏ xì dầu vào trong hải sản cho lắm, nhưng mà không sao, cái mùi hải sản cũng rất là đặc trưng và hải sản cũng rất là tươi. Với lại thịt con nghêu ở đây nó có vẻ dai hơn thịt con nghêu ở Việt Nam mình nha. Nó dai hơn và màu sắc nó đẹp hơn, nó cũng kiểu giống như là nghêu của người miền Trung ở Việt Nam mình á. Nếu mình đi Huế nè, hoặc đi Bình Định hay Quảng Ngãi, khi mà ăn nghêu thì cái thịt nghêu nó cũng sẽ dai dai như vậy. Đây là cái nghêu đặc trưng của những cái vùng mà nó ít phù sa, như ở miền Tây đúng không? Nghêu ở miền Tây thì những cái bãi cát là những bãi bồi phù sa, cho nên con nghêu á nó sẽ mập hơn và nó béo hơn. Còn nghêu ở miền Trung hay những cái vùng mà không có nhiều phù sa từ sông đổ ra thì con nghêu đó nó sẽ dai và chắc thịt hơn. Bây giờ là còn một món thứ ba nữa mà mình sẽ phải ăn, là món hàu. Ở đây họ nấu với một xíu gừng nè, lại là lá quế, và đặc biệt là có một chút cái lá cải chua. Cải chua họ cắt nhuyễn ra họ bỏ vào trong đây nữa. Mình sẽ múc một xíu ra chén đây. Đây con hàu sữa nhìn hấp dẫn không? Lấy thêm một xíu cải chua và lá quế luôn. Nhờ có gừng mà cái vị của con nghêu nó được trung hòa đi rất là nhiều. Cái mùi súp này rất là ấm. Họ không có nêm đường vào đây, chỉ có cái vị mặn mặn tự nhiên của hàu và hải sản thôi. Với lại có cái vị chua chua nhẹ nhẹ của cái cải chua nữa nè. Mình thấy bỏ cái cải chua vô đây rất là hay nha, nó giống như là một cái loại canh chua hải sản rồi đó. Cái vị chua chua thanh thanh của cải chua làm cho mình cảm thấy cái nước này nó thanh đạm và nó đỡ ngán hơn rất là nhiều. Nước thì chua chua thanh thanh, còn thịt của con hàu thì sẽ béo béo. Siêu béo luôn á, hàu sữa, cho nên mình cắn vào miệng mình cảm thấy được cái vị béo của nó trên lưỡi luôn. Hàu chính là đặc sản, đúng rồi, hàu chính là đặc sản rất là nổi tiếng của vùng này. Bạn nào mà có đến đây thì đặc biệt phải thử qua hàu. Tí xíu nữa mình sẽ đi vòng vòng ăn thêm một vài món đặc sản của hàu nữa, và đi xa xa ra tham quan, hy vọng sẽ gặp được những người nông dân họ đang đánh bắt hàu. Vậy nha, chờ mình một xíu. Sau khi mà ăn hàu chiên xong thì bây giờ mình đang trên đường đi ăn một món tráng miệng rất là đặc biệt. Món tráng miệng này cũng liên quan tới hàu luôn. Không biết mọi người có đoán ra được là món gì hay không? Đó là món đó tên là kem hàu. Món đó tên là kem hàu. Kem hàu là một trong những cái món ăn mà rất là nghe thôi đã thấy sốc rồi.
Nhưng mà mình nghĩ để mà người ta bán được lâu năm như vậy và rất là nhiều người đến ăn như vậy thì chắc chắn nó phải có cái mùi vị đặc biệt hoặc là ngon hơn bình thường. Cho nên mình quyết định mình sẽ đến để thử kem hào xem nó ra sao. Mọi người chờ một tí, đi thẳng phía trước qua cây cầu là tới rồi. Thị trấn này cũng nhỏ thôi, cũng không có quá nhiều người ở đây. Mọi người ở đây có thấy có rất là nhiều cờ của mấy ông nghị viên không? Mấy ông này đang tranh cử, cho nên kể cả mấy bà nữa nè, mỗi người sẽ kiểu như là tìm mọi cách để mà gây được cái ấn tượng đối với người dân nhất, để mà sau khi đi bầu người dân sẽ bầu mình. Đấy, còn dán cả băng rôn khẩu hiệu khắp nơi. Đây là quán kem hào. Nổi tiếng khu này. Đấy, mọi người có thấy ở phía trước quán không? Người ta dán một đống hình ảnh của mấy cái dĩa kem hào. Giờ mình sẽ dựng xe đạp của mình ở trước quán và mình vào đó để ăn. Ở đây cũng có những loại kem Bingsu bình thường, chỉ khoảng 75-85 đồng thôi. Còn mấy cái có hào, mấy cái có hào là khoảng 140, 150. Mình sẽ kêu một cái dĩa, một cái tô kem hào 140. Tôi nhìn thôi là tôi đã thấy nó hơi kỳ rồi đó. Phần kem Bingsu với lại hào của mình ra, ở trên còn có một xíu măng tây nè. Cô vừa làm tại chỗ xong luôn. Để mọi người có thể nhìn cận cảnh cái dĩa kem nè. Xung quanh là có khoảng mười mấy 20 em hào đang nằm phơi nắng. Ở phía dưới là có kem xoài, kem Bingsu xoài. Và cô có đặt thêm mấy cái măng tây vòng bên ngoài, đủ màu sắc hết ha. Có màu vàng của kem xoài, màu xanh lá cây của măng tây, rồi màu của mấy con hào màu trắng trắng sữa sữa nữa. Xong rồi có thêm mấy em cớm, mấy cái cớm đủ màu rắc lên trên nữa. Thiệt ra đây là một trong những cái món mình rất là tò mò ở đây, và mình chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ ăn, nhưng mà hôm nay mình nghĩ là mình sẽ thử qua một lần. Tại vì một trong những cái tiệm mà rất nổi tiếng ở đây và cũng được rất là nhiều khách vào ăn, thì mình nghĩ nó sẽ có cái gì đó đặc biệt. Nhưng mà ăn thử đi, hy vọng là sẽ không bị sao cả. Mình sẽ ăn thử một phần hào và một miếng kem, chứ đừng nên ăn riêng. Mình vẫn đang rất là hồi hộp. Thì ra mà nói nha, có lẽ hôm nay cái quyết định là quyết định sai lầm nhất trong cuộc đời đi ăn uống của mình. Tại vì cái mùi hải sản á, hào thì vẫn rất là tươi, vẫn có cái mùi hải sản rất là béo, nhưng mà cái mùi của hào ăn chung với cái kem xoài nó cứ bị kỳ kỳ sao á. Hồi xưa tới giờ mình quan niệm hải sản là không bao giờ ăn chung với kem hay đồ ngọt như vậy, mà ở đây người ta dùng cái này là một món ăn tráng miệng. Dù mình biết ở đây hào á, là một trong những món đặc sản và rất là nổi tiếng ở đây, nhưng thật sự mình không thể nào ăn hào chung với lại kem như vậy được. Mình sẽ ăn thử cái kem với măng tây xem nó sẽ ra sao. Măng tây khá là giòn và tươi, đã được trụng qua nước sôi rồi, nhưng mà ăn với kem xoài nó cũng chẳng dính líu luôn. Rồi mình biết cái chiêu của nhà hàng này rồi. Nhà hàng này đang kiểu như là trộn những cái món rất là lạ lại với nhau để mà lôi kéo sự tò mò. Thì cả đất nước Đài Loan 20 mấy triệu dân đúng không? Chỉ cần một người đến đây thử một lần thôi là họ đã đông khách rồi. Thông thường mà khi mà mình ăn hải sản á, mọi người thấy người ta hay cho thêm những cái loại gia vị nóng như là ớt nè, gừng nè, sả nè, hoặc cái loại rau mùi. Tại vì hải sản nó có tính hàn, và cho những cái loại gia vị có tính ấm nóng như vậy để cân bằng lại cái tính hàn của hải sản, mình ăn mình sẽ không bị lạnh bụng. Còn ở đây mình thấy người ta hào đã là hàn rồi đúng không, mà người ta còn bỏ thêm cả cái măng tây. Măng tây cũng là một trong những thực phẩm có tính hàn, xong rồi ăn với đá lạnh nữa, cho nên cái món ăn này nếu mà xét về mặt cân bằng âm dương của phương Đông mình á, thì nó đang bị mất cân bằng, nó đang hướng về cái hướng hàn nhiều hơn. Cho nên bạn nào mà lạnh bụng, dễ lên bụng thì ăn vào chắc chắn sẽ rất là dễ bị đau bụng nè.
Cho nên nếu là mình thì mình nghĩ chủ tiệm có thể bỏ vào một xíu gừng, ngào hoặc là gì đó có tính ấm nóng để mà nó cân bằng được cái tính hàn của đồ ăn trong đây hơn. Bây giờ thì trời cũng đã chiều rồi, mát mát rồi. Ở đây có một quán kem khá đông nè, mình sẽ ghé vào để ăn kem. Mình có kêu 2 món kem ở đây. Một món là kem với lại bánh ú. Đấy, anh có một cái bánh ú, anh chan nước đường vào. Sau đó sẽ múc kem bỏ vào trong này. Đây là một trong những quán kem nổi tiếng nhất ở khu này. Kem nhìn rất là trong và khá đá. Một tô như vậy cũng rất là bự nha. Đây. Điều đặc biệt là anh sẽ lấy cái đậu đỏ vào một bên và đập vào đó một cái lòng đỏ trứng gà. Mình đang ở trong một cái quán kem tráng miệng rất là nổi tiếng ở khu vực này và mình có kêu ra 2 tô kem bự, rất là bự, hấp dẫn không? Một tô bên đây là ăn với lại bánh ú, còn một tô bên đây là với đậu đỏ và lòng đỏ trứng gà. Đặc biệt ha, kem này ăn với lòng đỏ sống trứng gà luôn. Mọi người có thể nhìn gần hơn nè. Ở phía trên các bạn có thấy có một ít kem màu trắng trắng không? Cái kem này nó sẽ rất là đá. Mình sẽ nếm thử nha. Thơm thơm mùi siro và hơi ngọt ngọt nhẹ, giống như là đá ảnh đông cứng lại và ảnh bào ra thành kem thôi. Và ăn chung với cái bánh ú dưới này, có chan thêm một xíu cái nước đường. Giờ mình ăn mình sẽ sắn một xíu kem nè, cùng với là một miếng bánh ú. Bánh này rất là dẻo nha. Họ chỉ gói lỏng lỏng với lại cái lá tre thôi chứ không có gói chặt giống như ở Việt Nam mình. Kẹp với một phần kem ở đây và ăn thử. Cái bánh ú này là đã được ngâm với nước tro rồi, nên cái độ dẻo và cái mùi tương tự như bánh ú nước tro Việt Nam mình. Thơm thơm mùi lá tre. Nhưng mà khi mà họ gói rất là lỏng, cho nên nó sẽ mềm và dẻo hơn chứ nó không có chắc. Có cái nước mật đường ngọt ngọt cộng với cái lạnh lạnh thơm thơm của cái kem này. Kem này khá là đá nha, giống như là đá bào mà họ bỏ một xíu siro vô vậy đó. Một bên thì lạnh xốp, còn một bên thì dẻo mềm. Lạ ha. Ăn bánh ú với lại kem. Nhưng mà nhờ vậy á mà ở đây có tới 2 cái bánh ú bự mà mình ăn mình sẽ không bị ngán, tại vì kem nó lạnh lạnh. Món này mình thấy người lớn ăn rất là nhiều chứ không chỉ mỗi con nít đâu. Và món kem thứ hai ở đây là mình gọi là kem đậu đỏ, đậu ngự với lại một xíu cái lòng đỏ ở phía trên. Mọi người có thể thấy ở dưới cũng là cái loại kem đó. Cái kem màu trắng khá là đá, thơm thơm mùi siro. Có đậu ở đây, các loại đậu, đậu ngự, đậu đỏ anh nấu chung với nhau. Và ở trên có đặt một cái lòng đỏ trứng gà. Khi ăn thì mình cứ đập cái lòng đỏ ra, mình trộn đều mọi thứ lên với nhau. Hoặc là mình không thích trộn đều thì mình có thể là đập lòng đỏ ra thôi, còn mình ăn cái đậu đỏ riêng, cái kem riêng. Để mình đập cái lòng đỏ ra nha. Nó sẽ bắt đầu chảy ra. Và khi ăn thì mình sẽ múc một xíu lòng đỏ này với một xíu đậu và một xíu kem ở phía dưới. Đấy, một lớp kem, một lớp đậu và một lớp xíu lòng đỏ dính vào. Lạnh quá. Đậu rất là bùi và mềm. Hạt đậu vẫn còn giữ nguyên nhưng mà nó không bị bở. Lòng đỏ trứng gà sẽ không có bị tanh đâu, nó sẽ có cái mùi thơm thơm và khá là béo, cộng với cái nước sữa đặc đó anh chế lên trên đó nữa. Cái quán này thì cái chỗ ngồi cũng khá là hạn chế cho nên chỉ có 2-3 bàn ở trong này thôi. Mọi người đa số sẽ mua để mà mang đi rồi đi dạo dọc con đường này. Con đường này vào buổi chiều á bán rất là nhiều hải sản, bán rất nhiều măng tây và rất là nhiều hào. Cho nên bạn nào có lên đây thì có thể thuê một chiếc xe đạp hoặc là đi bộ chiều chiều đi dọc sang đây là rất là nhiều thứ để mua và rất là rẻ.
kem này thì mình mua với giá là 40 đồng một tô, như vậy là khoảng tầm gần 30.000 tiền Việt Nam mình một tô. Thiệt ra nếu mà hai người ăn một tô này cũng vừa đó, một tô khá là bự. Trộn lên nó hình giống như là chè là bỏ đá vậy đó. Sau khi mà trộn mọi thứ lên với nhau á thì cái kem thật sự nó gần giống như là cái đá bào, cái đá bình thường mình bỏ vào trong chè vậy đó. Đậu bùi bùi và cái mùi của trứng nó cũng đã giảm đi rất là nhiều, nó bị lẫn vào trong cái phần đậu rồi. Bây giờ mình sẽ tập trung ăn tiếp hai cái tô kem mà đây nó không nó bị chảy mất, rồi mình sẽ đi dạo vòng vòng quanh đây và kiếm cái gì đó để mua, cũng như là đi ra ngoài biển chơi để nha. Ở đây mọi người rất là hay mua cái kem cây á để mà mang đi cầm ăn dọc đường, và quán ở trong cái tủ lạnh có rất là nhiều kem cây và hương vị khác nhau. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.